Xin chào mọi người ha. Thì ở tập trước mình hướng dẫn mọi người cái cách treo đèn đúng không? Rồi sau đó là mình tạo ẩm như thế nào đó, lắp đặt cái máy tạo ẩm đó làm sao, vận hành cái máy tạo ẩm đó làm sao. Rồi bên cạnh đó thì mình có hướng dẫn mọi người cái cách mà mình cài đặt cái bộ hẹn giờ đó, để cho nó vận hành tự động ha. Rồi thì hôm nay là ngày thứ 11 sau khi mình cấy mail ha. Thì tức là mình sau khi mình treo đèn được 3 ngày đó mọi người, thì Đinh Game bắt đầu xuất hiện rất là nhiều ha. Thì ở đây á, hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người cái kỹ thuật làm sao đó để mà mình có thể giữ được những cái game này càng nhiều càng tốt ha mọi người. Và mình sẽ chỉ cho mọi người 4 cái nguyên nhân mà nó dẫn đến là game nó bị chết và nó không phát triển nha. Đó, tức là đến giai đoạn này rồi thì chưa chắc ăn là đã có nắm đâu nha mọi người. Nó còn một cái kỹ thuật đặc biệt rất là quan trọng nữa là mình phải lưu ý những cái gì để giữ được những cái game này nó lớn đồng đều, ít bị teo đầu, ít bị chết game đó. Thì ở đây mình sẽ lần lượt đi qua từng cái một ha, rồi mình sẽ chỉ cho mọi người cái cách để mà mình khắc phục ha. Rồi thứ nhất á, là độ ẩm nha mọi người, tức là dư ẩm hoặc là thiếu ẩm. Đây là cái nguyên nhân hàng đầu dẫn đến cái tình trạng mà chết game nha. Mình đã làm thất bại rất nhiều lần về cái vấn đề là Đinh game này nó không phát triển và nó chết hàng loạt luôn, và nắm nó ra rất ít nha mọi người, mặc dù game rất là nhiều đó. Thì ở đây á, mình nói cái tình huống dư ẩm trước nha đó. Thì nếu như mà mọi người nôn nóng á, khi mà mình nắm mình bắt đầu nó ra Đinh game rồi bắt đầu mình vội vàng mình tưới á. Lúc trước đây mình tưới một ngày 3 lần luôn mọi người. Mình cảm thấy nó khô, lúc nào mình cũng có cảm giác là nó khô hết á, cho nên là mình cứ tưới. Và khi mình tưới thì toàn bộ những cái game á, qua mấy ngày hôm sau là hoàn toàn nó biến mất luôn nha mọi người. Đó, những cái game nhỏ nó biến mất, còn những cái game mà lớn hơn một xíu thì nó sẽ teo đầu luôn nha, tức là nó chết hầu như là rất là nhiều nha. Đó, thì ở đây á, nếu như mà mình sử dụng theo cái chương trình mà mình hướng dẫn cho mọi người cài cái máy tạo ẩm á, theo cái timer hôm trước ở tập 7 á, thì mình nghĩ là nó an toàn nha. Tức là cái máy tạo ẩm nó chạy theo cái chương trình đó thì mình thấy nó đuôi nắm đến qua cái giai đoạn Đinh game là hết sức nó ok luôn nha mọi người, nó an toàn lắm. Cái game của mình nó sẽ giữ được rất là nhiều nha, cái tỷ lệ nó rất là nhiều, khoảng tầm 80% á mọi người. Đó, cho nên là không hoàn hảo đâu nha, không có tình trạng là nó sẽ giữ 100% game đâu nha mọi người. Nó sẽ có một phần nào đó nó sẽ không giữ được, nhưng mà 80% theo mình nghĩ là nó đã ok rồi đó. Và tùy vào cái nguyên liệu hoặc là cái cách thức mà mình làm, cho nên là nó sẽ ra quả thể khác nhau, cái độ nhiều nó sẽ khác nhau. Ví dụ như làm trên bông á, thì mọi người sẽ thấy làm những người họ làm trên bông á là cực kỳ nhiều luôn, nhưng mà giá nguyên liệu của bông rất là chát nha mọi người. Và đặc biệt là khi mà mình làm thì nó rất là bụi và mọi người phải đầu tư cái máy đánh bông đó. Thì tùy vào cái điểm mạnh và điểm yếu và cái vùng nguyên liệu của mọi người để mọi người quyết định là làm cái gì. Tuy nhiên để làm trên rơm là rất khó làm nha mọi người. Làm trên rơm là nguyên liệu rẻ nhưng mà làm năng suất nó sẽ không bằng những cái khác, nhưng mà không phải là nó không có năng suất nha. Đó, thì mình sẽ nói rõ hơn về vấn đề năng suất như thế nào, thu hoạch ra làm sao, bảo quản như thế nào ở tập cuối nha mọi người. Đó, thì mọi người nhớ đón xem ha. Mình quay lại vấn đề là chết Đinh game ha. Thì đối với tình trạng dư ẩm á, là do mọi người tưới nhiều quá hoặc là mọi người tưới nhiều lần quá trong ngày. Vậy thì làm thế nào để mà mình tưới mà nó vừa phải và nó đủ để giữ được cái game này á, nếu mà mình không có máy tạo ẩm nha mọi người. Nếu như mọi người có máy tạo ẩm thì mình cứ để chương trình tự động như mình hướng dẫn ha. Còn nếu mọi người không có máy tạo ẩm thì mọi người tăng cường tưới nền, tưới vách cho mình, làm sao cho cái không gian phòng nó ẩm lên. Và đặc biệt là mọi người chỉ tưới một lần trong ngày mà thôi, và tưới lướt qua thôi nha mọi người. Tưới một lượng nước rất ít nha. Đó, chứ không được tưới nhiều nước nha. Và tưới chỉ duy nhất một lần trong ngày thôi. Thường mình sẽ tưới khoảng tầm buổi chiều, tầm đâu đó khoảng 4 giờ chiều đó, là mình sẽ tưới qua một cái đó. Rồi cái vấn đề mà thiếu ẩm thì game nó cũng chết. Tức là thiếu ẩm thì nó sẽ dẫn đến tình trạng cũng teo đầu, và dư ẩm thì nó nhũng đầu nha mọi người. Đó, cho nên là mọi người cân nhắc. Mình nhắc lại nha, một là mọi người dùng máy tạo ẩm và mọi người cài theo cái chương trình mà mình hướng dẫn. Hai là mọi người
không có máy tạo ẩm thì mình tưới một lần duy nhất trong ngày và tưới lướt phun sương qua, tưới lướt qua thôi và lướt nhanh qua thôi đó, để tránh cái tình trạng những cái ghim nhỏ nó sẽ chết nha mọi người. Rồi cái nguyên nhân thứ hai là cũng rất là hay gặp phải, đó là cái tình trạng ngợp khí nha mọi người, tức là cái phòng mà nó không đủ thông thoáng mà nó không đủ oxy để cho nấm nó phát triển đó mọi người. Thì đối với cái giai đoạn đinh ghim bắt đầu nấm nó bắt đầu dần dần nó lớn lên thì cái giai đoạn oxy nó rất là cần trong cái quá trình phát triển của nấm ha. Thì cái hiện tượng mà ngợp khí khi mà mọi người bước vào cái nhà nấm, mọi người cảm thấy rất là nóng mà cảm thấy rất là bí ha. Thì đối với giai đoạn nuôi tơ á, hoặc là giai đoạn trước đinh ghim thì nó ok, nhưng mà đến giai đoạn có đinh ghim mà nấm bắt đầu lớn phát triển rồi thì cái oxy nó rất là cần nha. Nấm càng lớn thì nó càng cần oxy, cho nên là mọi người phải đảm bảo cái độ thông thoáng cho nó. Và mọi người hạn chế là đóng hết cửa lại, tại vì đối với những ngày nắng nóng thì mọi người nên hé cửa ra để cho nó có cái độ thông thoáng nha mọi người. Và đặc biệt thì đương nhiên thì mình phải điều chỉnh cái vấn đề về nhiệt độ ở trong phòng rồi. Ví dụ như nhiệt độ mà nó cao quá thì mọi người phải tìm cách hạ cái nhiệt độ phòng xuống ha. Cho nên là đừng bao giờ để nó trên 32-33 độ nha mọi người. Nó tầm 32-33 độ đổ xuống thôi thì ok nha, chứ đừng để nó lên đến cỡ 34-35 rồi nó quá cao rồi, lúc đó thì nó cũng sẽ rất là khó cho mình ha. Nó hạn chế cái nhiệt độ phòng cao quá. Tiếp theo sẽ là phần trên là nhiệt độ ngày và đêm. Ở đây mình hay gặp cái trường hợp là ban ngày thì cái nhiệt độ phòng nó rất là ok nha mọi người. Ví dụ như mình kiểm soát được cái nhiệt độ của cái phòng ban ngày là nó khoảng 32 độ đúng không? Nó từ 28 đến 32 độ là ok. Nhưng mà mọi người có để ý là có những lúc mà buổi tối nhiệt độ nó xuống thấp cho mọi người, thậm chí 20-22 độ đó, 20-22-23 độ thì mọi người biết cái ngưỡng nhiệt độ giữa ngày và đêm nó chênh lệch quá cao như vậy thì nó dẫn đến tình trạng là nó sốc nhiệt của cái đinh ghim và nó hầu như là nó cũng sẽ teo đầu và nó cũng sẽ chết luôn nha mọi người. Cho nên là mọi người để ý cái chỗ là cố gắng làm sao mà giữ được cái mức chênh lệch ngày và đêm tối đa là 5 độ thôi nha mọi người. Ví dụ như ban ngày 32 thì ban đêm khoảng 27, 26, 27 là ổn nha. Còn đừng để nó chênh lệch nhiều quá, ví dụ ban ngày 32 và ban đêm chỉ có 23 độ thôi thì nó rất là lạnh nha mọi người, nó bị sốc nhiệt và nó rất là nguy hiểm đó. Cho nên mọi người đặc biệt lưu ý cái chỗ này ha. Ban ngày thì thường là mọi người sẽ không có để ý đâu, nhưng mà thường là ban đêm bắt đầu là nó sẽ thay đổi nhiệt độ. Có những cái tháng mà nhiệt độ ban đêm rất là lạnh, cho nên mọi người để ý có những giai đoạn mà tại sao mình làm nó bị chết mà mình không biết lý do ha. Thì để ý cái phần đó. Rồi cái nguyên nhân cuối cùng mà mình nghĩ nó rất là quan trọng đó là phần nguyên liệu nha mọi người. Đôi lúc mọi người làm có thể trên mùn cưa, có thể trên rơm, có thể trên bông, có thể trên lá chuối, hoặc là rất là nhiều cái nguyên liệu nha. Nhưng mà vấn đề ở đây là sau khi mà nó có ghim rồi là nó không lớn luôn nha mọi người. Nó không lớn luôn, nó không phát triển luôn, nó chậm lớn rồi nó teo đầu, nó chết một phần, và nó có lớn thì nó cũng không có lớn được bao nhiêu, nó chậm lớn và nó rất là nhỏ, và hầu như là năng suất nó rất là thấp nha. Thì trong cái quá trình mà cái kỹ thuật ủ rơm cũng như là bổ sung dinh dưỡng cho cái phần nguyên liệu mình cũng đã hướng dẫn mọi người rất là kỹ ở tập 1 ha. Thì bổ sung dinh dưỡng nó sau cái thời gian là 4 ngày cấy meo ở tập 2 thì mình cũng đã hướng dẫn mọi người rồi. Thì đâu đó nó là một tổng thể của những cái bước quan trọng mà mọi người cần phải làm để đảm bảo được cái dinh dưỡng cho phần nguyên liệu. Một cái nguyên liệu tốt thì nó sẽ mang đến cho mọi người một cái vụ mùa bội thu ha, nó rất là ok, nấm nó lớn đều, nó nhiều và nó rất là đạt năng suất. Còn ngược lại nếu mà nó không đủ dinh dưỡng thì nó sẽ không có đạt đâu nha mọi người, nó không đủ sức để nuôi. Hoặc là thậm chí mọi người cấy meo nhiều quá, cái lớp meo nó dày đặc quá trên cái bề mặt mô thì nó cũng rất là khó để có thể giữ hết được ghim nha. Tức là cái phần nguyên liệu và phần dinh dưỡng, một cái môi trường tốt thì nó mới phát triển được đó. Thì mọi người để ý cái chỗ đó để mà mình có thể mình hiểu được một cách tổng thể rằng là tất cả những cái phần nguyên liệu, rồi phần nhiệt độ, độ ẩm, rồi là cái sự chênh lệch
ngày đêm rồi độ thông thoáng. Thì những cái đó là những cái nguyên nhân hàng đầu dẫn đến cái một cái mẻ nấm rơm mà nó không đạt năng suất. Tất cả những cái vấn đề này mình đã đối mặt rất nhiều lần, mình đã làm rất nhiều lần, mình đúc kết được và mình đã học hỏi thêm một số anh chị có hướng dẫn cho mình để mà mình cải thiện cái tình trạng ha. Thì mình hy vọng là những cái chia sẻ của mình á, nó sẽ giúp cho mọi người cải thiện được một phần nào. Ví dụ như những người nào đang làm rồi thì mọi người sẽ hiểu những gì mình nói ha. Tức là nó có những người từng trải rồi thì mình sẽ hiểu được là cái tình trạng nó gặp là như thế nào. Rồi cái vấn đề mà mọi người khi mọi người chuẩn bị làm thì mọi người cũng có trang bị được những cái kiến thức bổ ích để mình tiết kiệm được cái chi phí á mọi người. Tại vì nếu mọi người thử lại từ đầu thì mọi người bị mắc phải những cái lỗi này nữa thì mọi người sẽ mất một khoản nó cũng không phải là nhỏ. Đôi lúc cái nấm rơm á, mọi người làm á, thì nó giống như mình làm nông nghiệp mà, cho nên là mình lấy công mình làm lời nha mọi người. Mình làm nói chung ra là nó cũng có lãi suất, có lợi nhuận, nhưng mà vấn đề là nó sẽ không có quá nhiều đâu mọi người. Tức là mình vẫn kiếm sống được nhưng mà nó cũng không phải là quá nhiều. Những người đam mê thì mình làm, mình sẽ cố gắng thì mình sẽ phát triển thôi, mình làm nó sẽ ok thôi. Còn mình mà phải thử đi thử lại nhiều lần rồi mình phải lặp đi lặp lại những cái sai lầm đó thì đôi lúc mọi người sẽ rất là tốn kém ha. Thì mình hy vọng mọi người sẽ tiếp thu được những cái kiến thức mà mình truyền tải để mà mình cải thiện cái tình trạng của mình hiện tại. Cảm ơn các bạn rất là nhiều đã đồng hành cùng với mình ở tập 8 này ha. Mọi người nhớ bấm like, đăng ký kênh cũng như là chia sẻ cái video đến mọi người để mọi người cùng biết ha. Thì hẹn gặp lại mọi người vào cái tập cuối, cũng hứa hẹn rất là hấp dẫn ha mọi người. Mình sẽ chia sẻ cái cách thu hoạch, thời điểm thu hoạch nấm như thế nào, cũng như là đặc biệt là cái bảo quản qua đêm như thế nào cho nấm nó vẫn tươi, vẫn ok và không bị nở ha. Và đặc biệt là mình cũng sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm xử lý những cái lỗi hay gặp phải khi mà mình làm nấm rơm ha. Chỉ cho mọi người cách để mọi người xử lý. Cảm ơn mọi người một lần nữa. Hẹn gặp lại mọi người. Bye bye.